Bạn cứ tưởng tượng bây giờ mình đang đứng ở sân bay, nhìn lên bầu trời trong xanh, một chiếc máy bay khổng lồ đang từ từ hạ thấp độ cao. Nó to lớn bằng cả một cái tòa chung cư, trọng lượng của cái máy bay có thể lên đến 300 tấn. Đó là một con số khổng lồ. Giờ thì bạn hãy nghĩ đến một chuyện điên rồ hơn. Một tòa nhà 300 tấn đó đang lao xuống đất, vận tốc của nó lên đến 270 km/h. Vậy thì thứ gì sẽ đỡ lấy cái máy bay khổng lồ này? Thứ gì cứu mạng tất cả mọi người? Câu trả lời vô cùng giản dị, đó chính là những chiếc lốp bằng cao su. Một chiếc lốp máy bay to nhất cũng chỉ nặng khoảng 120 kg. Cân nặng đó chỉ bằng một người đàn ông to béo. Làm sao một vật bằng cao su nhỏ bé lại chịu đựng được 300 tấn đè lên? Làm sao nó không nổ tung khi chạm đất với tốc độ kinh hoàng? Hãy nói về khoảnh khắc gay cấn nhất. Đó là lúc bánh xe chạm xuống mặt đường băng, đúng hơn là bánh máy bay. Khi máy bay vẫn còn bay trên trời, cái bánh này hoàn toàn đứng im, nó không hề quay một vòng nào. Thế rồi cao su chạm mặt đường bê tông, chỉ trong một chớp mắt rất nhanh, bánh phải quay với tốc độ rất nhanh, từ mức không vòng nào 1 phút lên đến 270 km/h. Bạn xem video máy bay hạ cánh sẽ thấy khói bốc ra. Đám khói trắng đó không phải là hơi nước, nó chính là cao su. Một lớp cao su của lốp xe đã bị cháy đen và bốc hơi thành khói. Bị tra tấn bằng nhiệt độ cao như vậy, tại sao lốp không cháy rụi? Bởi vì người ta không dùng cao su lấy từ cây mủ thông thường. Các hãng sản xuất có công thức pha chế riêng. Họ trộn cao su tổng hợp với nhiều loại hóa chất. Lớp vỏ này vừa mềm để bám đường, lại vừa chịu được nhiệt độ siêu tốt để không bị chảy nhão ra. Nhưng lớp vỏ cao su chỉ là bề ngoài, sức mạnh thực sự của bánh máy bay nằm ở bên trong. Bạn có biết thứ gì đang gánh vác chiếc máy bay không? Lớp vỏ cao su này không thể tự gánh được 300 tấn. Thứ làm công việc nặng nhọc đó chính là không khí. Nói đúng hơn đó là áp suất ở bên trong chiếc lốp. Áp suất này cao gấp 6 đến gần 10 lần lốp xe ô tô nhà bạn. Áp suất khổng lồ này nhốt bên trong tạo ra sức đẩy cực mạnh. Nó biến chiếc lốp cao su mềm mại trở thành một quả bóng bay bằng thép cứng như đá tảng. Dù máy bay đè nặng lên cỡ nào, chiếc lốp cũng không thể bị xẹp ra. Nhưng ở đây có một rắc rối rất lớn. Bơm lốp quá căng sẽ dễ dẫn đến nổ. Lốp xe đạp để ngoài nắng nóng còn bị nổ tung nữa là. Lốp máy bay bơm căng như vậy, khi hạ cánh lại ma sát nung nóng đến vài trăm độ C. Làm sao nó không phát nổ thành từng mảnh? Giải pháp nằm ở một loại khí thần kỳ mà con người đã tìm ra. Nếu dùng máy bơm không khí bình thường vào lốp máy bay thì chẳng có một sự an toàn nào ở đây cả. Không khí chúng ta hít thở có chứa rất nhiều hơi nước. Bầu trời không hề ấm. Khi máy bay bay lên độ cao 10 cây số, nhiệt độ bên ngoài lạnh buốt ở mức âm 50 độ C, hơi nước trong lốp sẽ đóng băng hình thành những cục đá nhỏ. Sau đó máy bay hạ cánh, lốp xe gọ xuống đường và nóng lên hơn 200 độ C. Những cục nước đó lập tức sẽ tan chảy, chúng biến thành hơi nước nóng và giãn nở dữ dội. Áp suất bên trong lốp sẽ tăng vọt không kiểm soát, lốp sẽ nổ tung. Vì vậy, các kỹ sư không dùng không khí bình thường, họ hút sạch không khí ra ngoài, họ bơm vào đó khí nitơ tinh khiết. Nitơ là một loại khí vô cùng đặc biệt. Thứ nhất, nó rất khô ráo, nó không có một giọt hơi nước nào, nên bay cao đến mấy cũng không có gì để đóng băng. Thứ hai, nó ít thay đổi, dù trời lạnh hay lốp xe cực nóng, khí nitơ cũng không co giãn nhiều, áp suất trong lốp luôn luôn ổn định. Cuối cùng, nitơ không bắt lửa, nó dập tắt mọi tia lửa và khí nitơ chính là thứ giúp cho lốp được bảo vệ khỏi thảm họa nổ tung. Bây giờ chúng ta hãy cầm dao lên, cắt đôi chiếc lốp máy bay ra xem bên trong có gì. Tất nhiên nó không hề đặc ruột bởi vì bên trong có chứa khí nitơ, nhưng phần vỏ thì lại cực kỳ dày dặn và chắc chắn. Nó giống hệt một chiếc bánh ngàn lớp đắt tiền. Với lốp xe tải hay lốp xe ô tô, người ta dùng các sợi dây cáp thép đan chéo nhau bên trong lớp cao su. Thép giúp lớp xe cứng cáp nhưng không bị đâm thủng. Nhưng với máy bay thì lại khác, thép quá nặng nề. Mỗi kg mang thêm trên máy bay đều phải đốt rất nhiều tiền xăng dầu. Các kỹ sư hàng không đã quyết định gạch tên thép khỏi bản vẽ. Họ tìm kiếm những loại vật liệu siêu nhẹ nhưng siêu khỏe. Đó là sợi ni-lông và sợi Kevlar. Ni-lông thì dẻo, dai và bám chắc, còn Kevlar thì vô cùng nổi tiếng. Người ta dùng sợi Kevlar để dệt áo chống đạn cho quân đội. Trọng lượng của nó nhẹ tênh nhưng độ bền lại gấp 5 lần thép. Họ đan các sợi Kevlar này thành nhiều tấm lưới, sau đó xếp chồng hàng chục tấm lưới này lên nhau. Có những chiếc lốp được bọc tới hơn 20 lớp vỏ chống đạn như vậy. Cuối cùng, họ đổ keo cao su dán chặt tất cả lại. Cấu trúc mạng nhện này cực kỳ đàn hồi. Khi chiếc lốp đập xuống đường băng, nó bị nén bẹp rúm lại. Nhưng ngay lập tức, các sợi Kevlar kéo căng bề mặt lốp trở lại trạng thái ban đầu. Giống như bạn đang dẫm lên một lò xo chống đạn khổng lồ. Và nó bảo vệ tuyệt đối khối nitơ ở bên trong. Bây giờ bạn hãy nhìn xuống đế giày của mình. Bạn sẽ thấy có nhiều hoa văn lồi lõm, đường ngang, đường dọc, đường chéo rắc rối. Lốp xe ô tô hay xe máy cũng vậy. Hoa văn chằng chịt ở đây giúp xe không bị trượt khi đi qua vũng bùn. Nó giúp xe bám đường chặt hơn khi ôm cua lượn sóng.
Nhưng bạn nhìn kỹ lốp máy bay, bạn sẽ thấy nó không hề có những hoa văn. Nó chỉ có một vài đường kẻ rãnh thẳng đứng chạy dọc theo đường quay, hoàn toàn không có một nét ngang hay nét chéo nào cả. Tại sao người ta lại thiết kế đơn giản như vậy? Vì máy bay không giống ô tô, máy bay không cần tham gia giải đua xe địa hình, nó không bao giờ đánh võng lượn lách hay là cua gắt. Nhiệm vụ duy nhất của lốp máy bay là chạy thẳng tắp trên đường băng, sau đó phanh lại thật an toàn. Những cái rãnh dọc đơn điệu đó thực chất là những chiếc máy xả nước khổng lồ. Hãy tưởng tượng một cơn mưa lớn trút xuống sân bay, đường băng ngập trong nước, thì lốp máy bay sẽ bị hiện tượng gọi là trượt nước, máy bay sẽ bị trôi tuột đi và rất khó phanh. Nhưng mà khi có rãnh dọc thì sức nặng sẽ ép nước chui tọt qua các rãnh này, nước bị xịt mạnh ra phía sau, bề mặt cao su sẽ khô ráo hoàn toàn và bám chặt vào mặt đường. Những chiếc lốp hoàn hảo này không tự nhiên mà có, nó đã trải qua một lịch sử dài đằng đẵng. Từ những bài học đau thương, quay ngược về thời gian năm 1903, anh em nhà Wright chế tạo ra chiếc máy bay đầu tiên. Khung máy bay bằng gỗ và vải bạt rất nhẹ, động cơ chạy yếu. Thế nên thời điểm đó họ không cần dùng đến lốp. Họ gắn hai thanh ván trượt bằng gỗ ở dưới gầm, máy bay cứ thế trượt trên bãi cỏ để cất cánh. Vài năm sau máy bay cần chạy linh hoạt hơn, các kỹ sư bèn tháo lốp từ xe đạp sang lắp cho máy bay. Lúc đầu mọi thứ rất ổn, nhưng máy bay ngày càng to và nặng, lốp xe đạp quá mỏng manh. Những chiếc lốp nan hoa đã gãy vụn liên tục. Đến thời kỳ chiến tranh thế giới, máy bay phải chở theo rất nhiều loại bom đạn. Lốp xe đạp không chịu nổi nhiệt, người ta quyết định dùng cao su đặc để làm lốp. Lốp cao su đặc ruột thì chắc chắn không bao giờ bị thủng hay xì hơi, nghe an toàn. Nhưng sự thật thì nó là một cơn ác mộng. Cao su đặc không có độ đàn hồi, nó cứng như một cục đá lớn. Mỗi lần máy bay hạ cánh, cục đá đó đập xuống đường tạo ra độ sóc nảy khủng khiếp. Khung máy bay rung lên bần bật đến nứt gãy. Các phi công thì bị sóc đến mức gãy cả xương cột sống. Đau đớn quá, ngành hàng không đành phải bỏ cao su đặc. Họ quay lại dùng lốp bơm hơi và cố gắng cải tiến vỏ lốp cho thật dày. Đồ vật nào dùng mãi cũng chẳng phải mòn, lốp máy bay cũng vậy. Nhưng trong ngành hàng không, không có chuyện dùng cố hay là cứ dùng đi, nhắm mắt dùng tạm. Quy định an toàn khắt khe đến mức ám ảnh. Các hãng máy bay không đợi lốp hỏng mới thay. Mọi thứ được kiểm tra bằng máy móc và tính kỷ luật của con người. Mỗi khi máy bay vừa hạ cánh và lăn vào bãi đỗ, động cơ máy bay vừa tắt một cái thì lập tức có một đội thợ máy chạy ùa ra áp sát gầm máy bay. Họ mặc áo phản quang, tay cầm đèn pin chiếu rọi từng cm cao su. Đôi mắt họ tinh như mắt cú vọ. Họ đang tìm kiếm cái gì? Họ tìm xem có vết xước nhỏ nào hay không, có viên đá răm nào nhét vào khe lốp hay không, rãnh lốp có đủ độ sâu tiêu chuẩn hay không. Chưa hết, họ mang máy ra để cắm vào từng van lốp, đo lại áp suất của từng bánh xe một. Chỉ cần một chiếc lốp bị tụt khoảng phần nào đó thì họ sẽ phải đưa về trạng thái áp suất cũ. Và bạn đoán xem một chiếc lốp máy bay giá bao nhiêu tiền? Nó tốn rất nhiều tiền để nghiên cứu vật liệu chống đạn siêu bền. Vì vậy giá của nó vô cùng đắt đỏ. Một chiếc lốp máy bay chở khách loại lớn có giá lên đến 5.000 đô, tức là khoảng hơn 120 triệu đồng tiền Việt. Một chiếc máy bay khổng lồ thường lắp từ 14 đến 20 bánh xe. Chi phí thay lốp thực sự là một con số cũng rất lớn. Hơn nữa, lốp máy bay lại bị mài mòn cực kỳ nhanh. Nó chà sát xuống mặt đường rất lớn. Và thường sau khoảng 500 chuyến bay thì cái lốp sẽ nhẫn thín. Nhưng nếu cứ 500 chuyến bay lại vứt mua lốp mới, các hãng hàng không sẽ phá sản. Tiền vé máy bay của bạn sẽ đắt lên gấp 3-4 lần. Vì vậy họ giải quyết bài toán này như thế nào? Họ dùng một tuyệt chiêu gọi là đắp lốp. Khi lốp bị mòn vỏ, phần khung bên trong chứa lưới Kevlar chống đạn vẫn còn rất tốt, nó chưa hề bị hỏng. Người ta tháo lốp mang về nhà máy, máy móc sẽ cạo gọt sạch sẽ lớp cao su mòn cũ nát bên ngoài, chỉ để lại phần khung lõi. Sau đó họ dùng máy siêu âm, y hệt như siêu âm trong bệnh viện để quét qua lớp lõi, để chắc chắn rằng không có sợi dây đai nào bị đứt ngầm bên trong. Nếu lõi vẫn hoàn hảo 100%, họ sẽ bọc một lớp cao su mới tinh ra bên ngoài. Lốp sẽ được đưa vào một cái lò hấp siêu nóng, nhiệt độ nấu chảy cao su mới bám chặt vào phần lõi cũ. Lò cũng dập luôn đường rãnh dọc trên mặt lốp. Thế là chiếc lốp cũ đã có một diện mạo mới tinh tươm, nó bám đường khỏe y như lốp mới khi được xuất xưởng. Một chiếc khung lõi tốt có thể được đắp cao su lặp lại tới 6 hay 7 lần. Nhờ vậy vòng đời của nó kéo dài tới khoảng 3.000 chuyến bay. Chiêu thức này vừa tiết kiệm hàng tỷ đô cho hãng bay, lại vừa bảo vệ môi trường vì không xả rác thải cao su ra tự nhiên. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.